Xin kính chào và cảm ơn các vị đại biểu và cả những người đang theo dõi. Tôi xin đọc một bài, một đoạn trong bài thơ dài. Bài thơ có tên là Huyền Thoại Nà Hang. Vùng đất Nà Hang với tôi như là một ân tình, như một cái nơi để tôi đến và tôi trở lại. Nên là tôi đã viết bài thơ này trong một thời gian cũng tương đối dài. Tôi xin đọc ngắn. Cũng xin phép trước là trong bài thơ tôi có sử dụng một vài cái tục ngữ, thành ngữ của người Tày. Huyền thoại Nà Hang. Trên lòng hồ thủy điện Nà Hang, dưới trăm mét nước sâu là bao huyền thoại. Những tài ngào cầu khây tát nước sông qua núi, những cụt then lượn còi phong thư nàng ấy. Trong lời dân ca nghe có tiếng ai, cư dân bản Tày cổ hang núi phía vài thầm chóng. Ngàn năm trước nước rửa trôi bao lớp hồi thời gian, vẫn để lại dấu tay trên từng công cụ đá. Tôi trèo lên trụ thạch cả trăm tấn phía Phật Phải, viên đá lửa của tài ngào đánh rơi buổi đi cày, mới thấy đời con người bé nhỏ vẫn nước mắt muôn đời của chồng em chồng chị. Tiên nữ đã về trời quay tơ dệt vải, không gửi ngọc hoàng còn gửi lại núi thượng lâm. Là nước thì trôi, là sông phải chảy, chỉ có đá đứng yên làm cọc vài phạ cuộc châu trời, hay ngàn năm vài ngục sâu uống nước. Tôi đã qua hang núi cũ lửa, nghe xa xót chuyện cháu dâu và ấm cụ, phong tục quê hương nguyện thần xét giữ lề, đánh cho núi nứt ra đá kia cao đạo đức. Dọc sông Gâm còn không mùa hoa phạt phiền, còn không hạt mã tiền độc ác. Trên đỉnh đám đen đám lưng, bao bí mật nằm sâu nơi tim đá, như tình yêu con người thăm thẳm bao dung. Bây giờ sắp mùa hông, mẹ cánh mùa đông về, trong gió rét cắt ra đêm đêm cán hạt. Cán hạt bếp tỏ mờ bếp lửa, cái bếp vuông vuông hình hoa văn thổ cẩm. Lửa soi bao chuyện ngập ngằn, lửa giấu đi mấy niềm vui nho nhỏ. Mẹ dạy em thức dậy sớm thức khuya, cùng tiếng chim quen quý, sợi bông kéo dài dọc tuổi thanh xuân, để mang về nhà chồng ngày đưa dâu, cứu thịt sản vật quê nhà. Lướt trên mặt nước mênh mông, sao nhớ cái máng lần dọc ra dọc rách, từ núi cao sợi chỉ nước tìm về, đón khách từ mọi miền so nặng rào xa. Chín bậc cầu thang mỏi mòn vì gió núi, mẹ cài câu tục ngữ trên mái cọ, tuổi thiếu thời cũng nằm im nơi đó. Khói bếp vương lắng vào nếp nhăn người phụ nữ, mẹ nhìn mắt tùm lơi nọ, món ngon nào cũng dành đãi khách. Cá nướng thơm trên lưng má em hồng, thịt chua te thổm cùng khẩu nua te chí, cây ra rừng bắn chát mọc rìa nương, và tình người ấm vít mến thương. Tay nắm tay như rễ cây bám đá, ánh mắt nào cũng thương quá Nà Hang. Ngày em ơi em, ngày ấy anh qua Nà Reo, người già kể có con chim thần về kêu đỉnh núi. Năm ngày, mười ngày, năm tháng, mười tháng, năm năm, mười năm, chỉ muốn tìm người về trời dệt vải. Chim thần giã cánh buông rơi, tiếng kêu khắc khoải tụt hơi khát tình. Mộ chim còn đó trên cánh đồng Nà Reo, để bây giờ lúa tốt ngược chiều, anh không phải chim thần tìm người dệt vải. Con lũ nào muốn lời anh đi, hôm nay anh trở lại nền nhà cũ hoa mua tím lối, cha mẹ đã về trời, em cũng ít về quê. Cầu xây nhà ven đường quốc lộ, những xe qua lấp ánh trăng rừng. Anh lội suối lần tìm dấu cũ, đêm nay ta say với nhà sàn, say với mừng quê lung linh huyền thoại. Chân nước rời
mà trái tim ở mãi. Ta gọi đá ơi, núi ơi, cây ơi, có nghe không bóng nước mây trời. Xin cảm ơn.